dậu á. Dạ. Chan nước đi chị. Quay chợ Nam Căn là quay trưởng 5 căn kìa. Vậy thôi, lỡ rồi. Cái ly trà bá lửa luôn. Rồi em đi. Mấy ký? Mét ký rưỡi rồi đó. Với 700 ngàn cỡ thứ một à. Cái này kéo không? Hay trời. Ba 3,5 kg. Ừ, cái cuộn đó nãy 3,5 kg. Chắc đúng 20 kg luôn. Đi. Ở Nhân Miên không có bán giày.
Dạ nón bảo hiểm lại. Sao là không đủ tiền nó. Thanh toán thành công 42.000 Dạ
Số. Chào số. Số bằng cách nào? Anh ơi, anh gửi cái mũi ghe vô mới xuống được. Kìa chụp đấy. Lên đi rồi, quay đi. Lên đi. Quay cách đi. Còn gì vẫn bắt tay chạy rồi nè. Sao nó dính liền vậy?